Xin chào các bạn. Có lẽ lịch sử thế giới trong mắt mỗi người đều là một bức tranh rực rỡ về những cuộc chinh phạt với các đế chế bành trướng không ngừng. Nhưng ẩn sau ánh hào quang ấy, có những quốc gia mang trong mình nỗi đau thầm lặng khi vùng lãnh thổ dần bị thu hẹp theo dòng chảy thời gian. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hành trình khám phá series những quốc gia bị mất nhiều lãnh thổ nhất. Sau 2 phần đầu với hàng loạt các cái tên từng làm khuynh đảo địa cầu, thì hãy cùng chờ đón xem những quốc gia nào sẽ xuất hiện trong phần 3 này. Và đâu là nguyên nhân sâu xa khiến cho họ phải thu mình trước bão táp lịch sử. Không để các bạn phải chờ lâu thêm nữa, hãy cùng chúng mình bắt đầu ngay bây giờ nha. Colombia. Vào đầu thế kỷ 19, đế quốc Tây Ban Nha hùng mạnh đang bước vào thời kỳ suy tàn. Hệ thống thuộc địa bị khai thác nặng nề khiến cho nhiều người oán hận và phong trào độc lập dần hình thành. Cuối cùng hình thành nên hàng loạt các nhà nước mới. Một trong số đó là Đại Colombia ra đời vào năm 1819 với diện tích lên tới 3.064.800 km², còn thủ đô đặt tại Bogota do nó nằm ở vị trí trung tâm đất nước. Đại Colombia là một trong những thí nghiệm chính trị tham vọng và lãng mạn nhất của phong trào giải phóng Nam Mỹ, gắn liền với tên tuổi của Simón Bolívar, người mơ về một châu Mỹ Latin thống nhất, độc lập và hùng mạnh. Tuy nhiên, lý tưởng đó đã nhanh chóng va chạm với thực tế chính trị khắc nghiệt. Những khác biệt sâu sắc về vùng miền, quyền lực địa phương và lợi ích kinh tế đã khiến cho sự đoàn kết trở nên mỏng manh. Tư tưởng trung ương tập quyền của Bolívar chỉ phổ biến tại quận trung tâm, trong khi vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ các lãnh tụ khu vực ở quận Bắc và quận Nam. Đến năm 1830, khi Bolívar từ chức và qua đời, Đại Colombia cũng tan rã hoàn toàn. Venezuela và Ecuador tuyên bố độc lập, trong khi phần còn lại trở thành Tân Granada rồi đổi tên thành Colombia. Đến năm 1903, Panama ly khai với sự hỗ trợ của Mỹ nhằm xây dựng một kênh đào nối giữa Đại Tây Dương và Thái Bình Dương. Hiện nay, Cộng hòa Colombia có diện tích là 1.141.748 km², giảm tới 62,75% so với thời điểm cực đại. Đây là nơi sinh sống của 52.700.000 người, với GDP đạt 418,82 tỷ đô la và con số bình quân là 7.947 đô la. Dù chỉ tồn tại hơn một thập kỷ, Đại Colombia đã để lại một di sản to lớn trong lịch sử khu vực khi trở thành biểu tượng của khát vọng thống nhất các dân tộc Nam Mỹ, đồng thời là bài học cay đắng về giới hạn của chủ nghĩa lý tưởng trước thực tế chia rẽ địa phương. Haiti. Trong hàng thế kỷ, đảo Hispaniola là nơi sinh sống của người Taíno bản địa. Do quá trình xâm chiếm của thực dân châu Âu mà nơi đây bị chia làm hai, bao gồm Santo Domingo ở phía đông là của Tây Ban Nha và Saint-Domingue ở phía tây thuộc về Pháp. Trong đó, thuộc địa của Pháp giàu có hơn nhiều nhờ vào các đồn điền mía đường, cà phê và bông vải được vận hành bằng hàng trăm nghìn nô lệ châu Phi. Nhưng do sự áp bức của các chủ nô da trắng, họ đã nhiều lần đứng dậy đấu tranh. Cuối cùng Saint-Domingue đã giành được độc lập vào năm 1804, thành lập nên đế quốc Haiti và trở thành quốc gia da đen đầu tiên giành được tự do khỏi ách thực dân. Sau đó, nước này còn sáp nhập nửa phía đông của đảo Hispaniola vào năm 1822, rồi mở rộng diện tích lên 76.421 km². Tuy nhiên, những thành tựu này đã phải trả giá đắt khi nền kinh tế bị tàn phá nặng nề, trong khi Pháp áp đặt khoản bồi thường độc lập khổng lồ lên tới 30 triệu đô la, khiến cho đất nước chìm trong nợ nần. Để trả hết nợ, chính quyền trung ương lại đàn áp khu vực phía đông, tăng thuế với người dân ở đây, khiến cho họ nổi dậy và thành lập Cộng hòa Dominica vào năm 1844. Đáp lại, Haiti đã nhiều lần tấn công và tiến hành những cuộc cướp phá. Dù thua thiệt về quân số và vũ khí, nhưng người Dominica đã khéo léo sử dụng chiến thuật du kích, gây ra nhiều tổn thất cho đối thủ. Cuộc xung đột kéo dài cực kỳ tốn kém, bào mòn tới tận gốc rễ nền kinh tế vốn đã không lấy gì làm khỏe mạnh của Haiti. Nhưng giới lãnh đạo vẫn ngoan cố bám trụ với hy vọng có thể bóc lột nặng nề hơn Dominica. Dù vậy, thất bại quá nặng nề trong cuộc chiến vào năm 1856 đã buộc Haiti phải dừng cuộc xâm lược và công nhận nền độc lập của Dominica vào năm 1867. Tuy nhiên, hai bên vẫn tiếp tục thù địch trong suốt một thời gian dài với nhiều lần trả đũa qua lại. Cũng từ đó, Cộng hòa Haiti bước vào thời kỳ dài bất ổn chính trị, xen kẽ với đảo chính và can thiệp nước ngoài. Hiện nước này có diện tích là 27.750 km², giảm tới 63,69% so với thời điểm cực đại và là nơi sinh sống của 12.390.000 người. Còn GDP đạt mức 25,29 tỷ đô la và con số bình quân chỉ là 2.041 đô la, thấp nhất trong các nước nhóm châu Mỹ. Hungary.
Người Hungary có nguồn gốc từ các bộ tộc du mục ở vùng Ural, di cư về phía Tây qua thảo nguyên Á-Âu rồi định cư tại bồn địa Pannonia vào cuối thế kỷ thứ 9. Dưới sự lãnh đạo của Árpád, họ đã thành lập một nhà nước thống nhất. Sau đó Vương quốc Hungary trở thành một thế lực hùng mạnh tại châu Âu Trung Cổ, đạt diện tích 282.870 km² vào năm 1190. Đây là một vùng đất giàu có và đầy tiềm năng với những cánh đồng rộng lớn, các mỏ vàng, bạc và muối trù phú. Chính điều đó đã khiến nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn của những người định cư đến từ khắp châu Âu. Họ mang theo không chỉ sức lao động mà còn cả kỹ năng, tri thức và văn hóa của mình. Với vị trí nằm ngay giữa ngã tư của các tuyến thương mại lớn nối châu Âu với phương Đông, Hungary trở thành nơi giao thoa của nhiều nền văn hóa. Những công trình kiến trúc theo phong cách La Mã, Gothic và Phục hưng cùng với các tác phẩm văn học viết bằng tiếng Latin phản ánh rõ nét bản sắc Công giáo La Mã của vương quốc này. Tuy nhiên, nơi đây vẫn tồn tại và dung hòa các cộng đồng chính thống giáo, thậm chí là cả những nhóm dân không theo Thiên Chúa giáo. Tiếng Latin cũng được sử dụng trong pháp luật, hành chính và tòa án, nhưng Vương quốc Hungary không hề đơn điệu, bởi đó là một xã hội đa ngôn ngữ và đa bản sắc. Sự pha trộn ấy đã giúp đất nước này trở thành một trong những trung tâm văn hóa và thương mại năng động bậc nhất Trung Âu. Trong thời kỳ cận đại, gia tộc Habsburg hợp nhất với đế quốc Áo và Vương quốc Hungary để thành lập đế quốc Áo Hung, riêng Bosnia-Herzegovina lại được hai thực thể quản lý chung. Thế nhưng Thế chiến thứ nhất đã thay đổi tất cả. Năm 1920, hiệp ước Trianon buộc Hungary phải từ bỏ 2/3 lãnh thổ và 60% dân số. Vì vậy hiện nay quốc gia này có diện tích là 93.030 km², giảm tới 67,11% so với thời điểm cực đại. Về dân số, đây là nơi sinh sống của 9.590.000 người, còn GDP đạt mức 223,06 tỷ đô la, trong khi con số bình quân là 23.260 đô la. Afghanistan. Trong nhiều thế kỷ, người Pashtun không có một nhà nước tồn tại lâu dài. Họ có truyền thống chiến binh và sinh sống theo hệ thống bộ tộc nên thường xuyên xung đột với nhau. Nhưng vào thế kỷ 18, Ahmad Shah Durrani, một nhân vật kiệt xuất đã thống nhất tất cả và thành lập nên đế quốc Durrani. Nó đạt diện tích lên tới 2 triệu km² vào năm 1762. Tuy nhiên, sau khi Ahmad Shah qua đời vào năm 1772, đế chế nhanh chóng suy yếu vì xung đột nội bộ giữa các bộ tộc Pashtun và tranh giành quyền lực trong hoàng tộc. Đến năm 1823, thời kỳ huy hoàng chính thức khép lại, thay vào đó là một cuộc xung đột nội bộ kéo dài cho đến khi gia tộc Barakzai thống nhất các thế lực. Thời kỳ này có đặc trưng là tính hiện đại tiến bộ, thực hành nhánh Sufi ôn hòa của Hồi giáo, đảm bảo an ninh hòa bình và trở thành một quốc gia trung lập. Vì vậy, Afghanistan còn được gọi là Thụy Sĩ của châu Á. Nhưng sau đó, sự can thiệp của các thế lực nước ngoài như là Liên Xô và Mỹ đã khiến quốc gia này rơi vào trạng thái hỗn loạn cho đến tận ngày hôm nay. Hiện nay, Tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan có diện tích là 652.867 km², giảm tới 67,36% so với thời điểm cực đại. Đây là nơi sinh sống của 43.370.000 người, với GDP đạt mức 18,08 tỷ đô la và con số bình quân là 417 đô la, thuộc nhóm thấp nhất thế giới. Ba Lan. Vào thế kỷ 16, cả Vương quốc Ba Lan và Đại Công quốc Litva đều đứng trước những mối đe dọa nghiêm trọng từ bên ngoài. Litva tuy có lãnh thổ rộng lớn nhưng dân cư thưa thớt nên rất cần một đồng minh mạnh để bảo vệ an ninh. Trong khi Ba Lan, với dân số đông gấp đôi, nền kinh tế nông nghiệp phát triển và tầng lớp quý tộc hùng mạnh, lại cần Litva như một vùng đệm chiến lược. Vì thế, hai bên đã nhìn thấy lợi ích rõ ràng trong việc hợp nhất để cùng đối phó với những kẻ thù chung. Ngoài ra, sự kết hợp giữa vùng đồng bằng màu mỡ của Ba Lan và các tuyến sông thương mại lớn của Litva cũng giúp hình thành một không gian kinh tế thống nhất, tạo điều kiện mở rộng giao thương lúa mì, gỗ, mật ong và lông thú, những mặt hàng quan trọng của Đông Âu thời đó. Hai nước này còn có mối quan hệ hoàng tộc gắn bó lâu dài từ năm 1386 khi đại công tước Jogaila của Litva kết hôn với nữ hoàng Jadwiga của Ba Lan, mở đầu triều đại Dagelian. Trải qua hơn một thế kỷ rưỡi liên minh hoàng gia, hai dân tộc đã gắn bó mật thiết cả về chính trị lẫn văn hóa, nên việc hợp nhất chính thức vào năm 1569 qua Liên minh Lublin là bước phát triển tự nhiên, đặt nền móng cho sự ra đời của thịnh vượng chung Ba Lan-Litva, một cường quốc hùng mạnh ở châu Âu thời Trung Đại. Đến năm 1618, nó đạt diện tích lên tới 1 triệu km², với lãnh thổ trải dài từ biển Baltic cho đến Biển Đen. Mặc dù hai nước vẫn giữ chính quyền riêng, nhưng tầng lớp quý tộc của cả hai bên dần hòa nhập. Do Ba Lan đông dân, giàu có và có nền văn hóa phát triển hơn, tiếng Ba Lan, luật pháp Ba Lan và Công giáo La Mã đã trở thành tiêu chuẩn của tầng lớp thượng lưu trong toàn liên bang.
con em quý tộc Litva thường được gửi đến Kraków hoặc là Warsaw học tập, rồi trở về với bản sắc Ba Lan hóa. Tuy nhiên, hệ thống chính trị tự do vàng lại cho phép một quý tộc đơn lẻ phủ quyết toàn bộ nghị quyết quốc hội. Điều ấy khiến cho đất nước tê liệt, không thể cải cách khi các cường quốc xung quanh trỗi dậy. Sau hàng loạt các cuộc chiến tranh, thịnh vượng chung đã bị sụp đổ vào năm 1795. Hiện nay, Cộng hòa Ba Lan có diện tích là 312.696 km2, giảm tới 68,73% so với thời điểm cực đại. Về dân số, đây là nơi sinh sống của 36.620.000 người, còn GDP đạt mức 914,55 tỷ đô la và con số bình quân là 24.974 đô la. Serbia. Trong thế kỷ 14, dưới triều đại của vị vua hùng mạnh Stefan Dusan thuộc dòng họ Nemanjić, đế quốc Serbia được thành lập và đạt diện tích tối đa khoảng 250.000 km2. Trong đó, khu vực Kosovo là vùng thịnh vượng và đông dân nhất, đóng vai trò trung tâm chính trị, tôn giáo và văn hóa quan trọng. Tuy nhiên, sau khi Stefan Dusan qua đời vào năm 1355, đế quốc Serbia nhanh chóng suy tàn và sụp đổ. Cuối cùng, toàn bộ vùng Đông Nam Âu rơi vào tay đế quốc Ottoman vào thế kỷ 15. Trong suốt nhiều thế kỷ bị Ottoman đô hộ, ký ức về một thời đại hoàng kim đã mất được thần thoại hóa, nuôi dưỡng ý chí độc lập và khát vọng phục hưng. Bước sang thế kỷ 19, khi làn sóng giải phóng dân tộc dâng cao ở khắp châu Âu, hình tượng Kosovo và đế quốc Serbia vĩ đại trở thành nền tảng của chủ nghĩa dân tộc Serbi, ảnh hưởng sâu rộng đến các cuộc chiến Ban Căng, Thế chiến thứ nhất và cả xung đột ở Nam Tư cuối thế kỷ 20. Theo đó, Cộng hòa Liên bang Xã hội Chủ nghĩa Nam Tư có diện tích 255.804 km2, là tập hợp của 6 quốc gia thành viên, bao gồm Slovenia, Croatia, Bosnia-Herzegovina, Montenegro, Serbia và Macedonia. Riêng Serbia lại có 2 tỉnh tự trị là Kosovo và Vojvodina. Sau cái chết của nhà lãnh đạo Josip Broz Tito, mâu thuẫn của các dân tộc nổi lên, từ đó bùng phát thành chiến tranh. Người Serbi là đông đảo nhất với 36,2% dân số, muốn biến Nam Tư trở thành Đại Serbia, khôi phục vinh quang của quá khứ. Trong khi những nhóm thiểu số đòi hỏi quyền lợi, muốn tách khỏi một nhà nước đã suy tàn. Cuối cùng, chiến tranh kết thúc với 5 nhà nước mới khi Nam Tư chỉ còn lại 2 thành viên là Serbia và Montenegro. Nhưng rồi cả hai cũng đã đường ai nấy đi. Trong khi Kosovo tiến hành cuộc chiến ly khai và chính thức tuyên bố độc lập vào năm 2008. Hiện nay, Cộng hòa Serbia có diện tích là 77.589 km2, nếu như không tính Kosovo giảm tới 68,96% so với thời điểm cực đại. Về dân số, đây là nơi sinh sống của 6.580.000 người, còn GDP đạt mức 89,07 tỷ đô la và con số bình quân là 13.536 đô la. Iran. Trong lịch sử hào hùng của mình, người Ba Tư đã đóng góp không ít thành tựu cho nền văn minh nhân loại. Từ mảnh đất quê hương nhỏ bé, Cyrus đệ nhị đã thành lập nên đế quốc Achaemenid vào năm 550 trước công nguyên với diện tích cực đại lên tới 5.500.000 km2, trải dài từ sông Ấn ở phía đông đến Hy Lạp và Ai Cập ở phía tây. Điểm nổi bật của đế chế này không chỉ là quy mô mà còn là cách cai trị, khi người Ba Tư cho phép các dân tộc bị chinh phục giữ lại ngôn ngữ, tôn giáo và tập tục riêng, miễn là họ trung thành và nộp thuế cho triều đình. Hệ thống hành trình với các tỉnh, quan thống đốc và mạng lưới đường hoàng gia giúp chính quyền quản lý hàng chục triệu dân hiệu quả, một mô hình được nhiều quốc gia sau này noi theo. Achaemenid cũng được nhớ đến với những công trình đồ sộ như cung điện Persepolis, nơi biểu tượng cho quyền lực của hoàng đế và sự đa dạng văn hóa của đế chế. Tuy nhiên vào năm 330 trước công nguyên, Alexander Đại đế của Macedonia đã chinh phục Ba Tư, chấm dứt triều đại Achaemenid sau hơn 2 thế kỷ tồn tại. Dù vậy, di sản của đế chế này vẫn còn rất sâu đậm. Đối với Iran, từ thế kỷ thứ 7, nước này đã từ bỏ Hỏa giáo để trở thành một phần của thế giới Hồi giáo, nhưng người Ba Tư không bao giờ hòa tan vào văn hóa Ả Rập. Họ tiếp tục giữ ngôn ngữ riêng, văn học, nghệ thuật và niềm tự hào về nguồn gốc đế quốc cổ xưa. Từ đó, chủ nghĩa dân tộc Ba Tư ra đời, coi Iran là người thừa kế hợp pháp của những nền văn minh cổ xưa như là Achaemenid, biểu tượng cho tinh thần độc lập, sự vĩ đại và tính liên tục lịch sử. Trái lại, chủ nghĩa Hồi giáo lại đề cao vai trò của tôn giáo và giáo luật trong đời sống xã hội. Nó coi bản sắc Hồi giáo là cốt lõi, đặt niềm tin tôn giáo cao hơn mọi giá trị dân tộc. Trong thời kỳ hiện đại, Hoàng gia Pahlavi đề cao chủ nghĩa dân tộc Ba Tư, tổ chức lễ kỷ niệm 2.500 năm đế quốc Ba Tư nhằm tôn vinh di sản của đế chế Achaemenid. Tuy nhiên, giới giáo sĩ lại không hài lòng và tiến hành lật đổ nhà vua.
Hiện nay, Cộng hòa Hồi giáo Iran có diện tích là 1.648.195 km2, giảm tới 70,03% so với thời điểm cực đại và là nơi sinh sống của 86.630.000 người, còn GDP đạt mức 416,68 tỷ đô la và con số bình quân là 4.810 đô la. Bulgaria. Trong quá khứ, khu vực phía Tây Biển Đen là địa bàn cư trú của người Thracia. Đến thế kỷ thứ 6, người Slav bắt đầu di chuyển đến vùng đất này và đồng hóa cư dân bản địa. Sau đó vào thế kỷ thứ 7, người Bulgar, một dân tộc Thuốc từ thảo nguyên Pontic Caspi cũng di cư đến đây. Họ đã thành lập nên đế quốc Bulgaria thứ nhất, đạt diện tích 400.000 km2 vào năm 927, trải rộng trên một lãnh thổ nằm giữa biển Aegea, biển Adriatic và biển Đen. Simeon Đại Đế đã đưa nước này trở thành quốc gia hùng mạnh nhất ở Đông Nam Âu đương thời. Đến thế kỷ thứ 9, triều đình đã sử dụng tiếng Slav trong quản lý và chính quá trình này đã làm nên sự hòa trộn giữa giới thống trị Bulgar và cư dân Slav, hình thành bản sắc dân tộc Bulgaria thống nhất. Một cột mốc lớn nữa là quá trình cơ đốc hóa dưới triều vua Boris đệ nhất. Vào năm 864, ông nhận ra rằng việc theo cơ đốc giáo có thể củng cố quyền lực trung ương, xoa dịu mâu thuẫn giữa các tầng lớp và giúp Bulgaria được các quốc gia châu Âu khác công nhận. Ông chọn chính thống giáo Đông phương nhưng cố gắng duy trì sự độc lập tôn giáo bằng việc thành lập giáo hội chính thống Bulgaria tự trị. Cũng thời gian đó, hai thánh Cyril và Methodius đã sáng tạo ra chữ Kirin và văn học cơ đốc giáo đã được dịch sang tiếng Slav, giúp tôn giáo này bén rễ vào nền văn hóa dân tộc. Dù lụi tàn vào đầu thế kỷ 11, đế quốc Bulgaria thứ nhất vẫn để lại một dấu ấn khó phai, thậm chí ảnh hưởng cho đến hiện tại. Hệ chữ Kirin mà họ góp phần tạo ra nay là bảng chữ cái chính thức của hơn 250 triệu người, từ Nga, Serbia đến Mông Cổ. Còn tinh thần độc lập chống lại các thế lực bên ngoài đã trở thành biểu tượng trong lịch sử đất nước Bulgaria. Hiện nay quốc gia này có diện tích là 110.994 km2, giảm tới 72,25% so với thời điểm cực đại. Về dân số, đây là nơi sinh sống của khoảng 6.440.000 người, còn GDP đạt mức 112,23 tỷ đô la. Như vậy con số bình quân là 17.427 đô la. Ai Cập. Vào nửa sau thế kỷ 19, đế quốc Ottoman hùng mạnh một thời giờ đã suy tàn. Lúc này Ai Cập trên danh nghĩa vẫn tiếp tục là một phần của đế chế, nhưng thực tế gia tộc Muhammad Ali đã nắm trọn quyền hành. Đến năm 1882, đế quốc Anh quyết định biến nơi đây trở thành xứ bảo hộ nhằm giành quyền kiểm soát kênh đào Suez. Sau đó họ tiếp tục xâm chiếm Sudan và sáp nhập vào Ai Cập. Sau Thế chiến thứ nhất, Anh tuyên bố trao trả độc lập. Từ đó Vương quốc Ai Cập được thành lập vào năm 1922 với tổng diện tích lên tới 3.700.000 km2. Song thực tế, nước này vẫn nằm trong tầm ảnh hưởng nặng nề của Anh, nhất là trong các vấn đề quân sự, ngoại giao và khu vực kênh đào Suez, tuyến hàng hải chiến lược nối Địa Trung Hải về Ấn Độ Dương. Dưới thời vua Fuad đệ nhất và con trai là Farouk đệ nhất, Ai Cập tiến hành hiện đại hóa hành chính, giáo dục và kinh tế, nhưng sự lệ thuộc vào Anh và tầng lớp quý tộc thân phương Tây khiến bất mãn xã hội ngày càng tăng. Đặc biệt vào năm 1934, Ai Cập đã giao cho Libya thuộc Ý vùng lãnh thổ phía Tây. Một điểm quan trọng trong giai đoạn này là vấn đề Sudan. Nó được đặt dưới chế độ đồng trị giữa Anh và Ai Cập. Trên danh nghĩa, cả hai cùng quản lý, nhưng trên thực tế, Anh nắm toàn bộ quyền kiểm soát. Khi Vương quốc Ai Cập ra đời, các nhà lãnh đạo quốc gia vẫn coi Sudan là phần lãnh thổ không thể tách rời. Tuy nhiên, người Anh lại coi Sudan như một vùng đệm chiến lược ở thượng nguồn sông Nin, tách biệt với chính quyền Cairo. Sau Thế chiến thứ hai, phong trào dân tộc ở cả hai nơi dâng cao, cùng với sự suy yếu của Anh khiến cho cục diện thay đổi. Cuộc cách mạng năm 1952 do tướng Gamal Abdel Nasser tiến hành đã dẫn tới việc thành lập Cộng hòa Ai Cập. Đến năm 1956, Sudan tuyên bố độc lập, chấm dứt hơn nửa thế kỷ đồng trị. Sự chia tách này phản ánh thất bại của mô hình quân chủ lệ thuộc và mở đầu cho kỷ nguyên mới ở thung lũng sông Nin khi cả hai đều bước vào con đường tìm kiếm bản sắc và độc lập thật sự. Hiện nay, Cộng hòa Ả Rập Ai Cập có diện tích là 1.010.408 km2, giảm tới 72,69% so với thời điểm cực đại. Đây là nơi sinh sống của 107.300.000 người, với GDP đạt mức 383,11 tỷ đô la và con số bình quân là 9.130 đô la. Israel. Nhà nước Israel được tuyên bố thành lập vào ngày 14 tháng 5 năm 1948 sau khi Liên Hợp Quốc thông qua kế hoạch chia cắt lãnh thổ ủy trị Palestine thành hai quốc gia Do Thái và Ả Rập.
riêng Jerusalem được cộng đồng quốc tế quản lý. Ngay trong ngày độc lập, Israel đã bị Liên quân Ả Rập tấn công, nhưng họ vẫn giành chiến thắng và mở rộng lãnh thổ, khiến cho 750.000 người Palestine phải rời bỏ quê hương. Đồng thời Jordan chiếm bờ Tây và Đông Jerusalem, còn Ai Cập giành được dải Gaza. Sau một thập kỷ tương đối yên ổn, căng thẳng lại leo thang và đến năm 1967, cuộc chiến tranh 6 ngày bùng nổ. Trong một chiến dịch chớp nhoáng, Israel đánh bại Liên quân Ả Rập một lần nữa, chiếm được dải Gaza và bán đảo Sinai từ Ai Cập, cao nguyên Golan từ Syria, bờ Tây và Đông Jerusalem từ Jordan. Vì vậy, nhà nước Israel đạt diện tích 82.160 km² vào năm 1967. Thắng lợi này giúp cho họ trở thành cường quốc quân sự hàng đầu khu vực, nhưng kèm theo đó là những tranh chấp lãnh thổ và xung đột kéo dài với thế giới Ả Rập. Ngay sau đó, từ năm 1967 đến năm 1970, diễn ra chiến tranh tiêu hao giữa Israel và Ai Cập dọc theo kênh đảo Suez. Cuộc chiến này không có người thắng thật sự khi Israel chịu tổn thất lớn về người, còn Ai Cập kiệt quệ kinh tế, song nó làm tăng quyết tâm phục thù của Cairo. Năm 1973, vào đúng ngày lễ Yom Kippur linh thiêng của người Do Thái, Ai Cập và Syria bất ngờ mở cuộc tấn công đồng loạt nhằm giành lại các vùng lãnh thổ đã mất. Trong những ngày đầu, Israel chịu tổn thất nặng nề, nhưng nhờ viện trợ khẩn cấp từ Mỹ và khả năng huy động dự bị nhanh chóng, họ đã phản công và đẩy lùi đối thủ. Dù vậy, cuộc chiến Yom Kippur lại có tác động chính trị sâu sắc khi người Ả Rập giành lại niềm tự tôn, còn Israel nhận ra rằng chiến thắng quân sự không thể thay thế hòa bình lâu dài. Sau nhiều năm đàm phán, Hiệp định Trại David được ký kết vào năm 1979, được coi là thỏa thuận đầu tiên giữa nhà nước Do Thái và một quốc gia Ả Rập. Theo đó, Israel trả lại bán đảo Sinai cho Ai Cập, đổi lại là sự công nhận ngoại giao và chấm dứt thù địch. Hiện nay, nhà nước Israel có diện tích là 22.072 km², bao gồm cả cao nguyên Golan, tức là giảm tới 73,14% so với thời điểm cực đại. Về dân số, đây là nơi sinh sống của 9.990.000 người, còn GDP đạt mức 542,29 tỷ đô la và con số bình quân là 54.283 đô la. Malawi. Được người Chewa thành lập từ thế kỷ 15, đế quốc Maravi từng là trung tâm quyền lực lớn ở vùng Đông Nam châu Phi, bao trùm lãnh thổ rộng lớn tới 455.000 km². Maravi phát triển nhờ mạng lưới thương mại sôi động, trao đổi muối, sắt, vàng và ngà voi với các thương nhân Ả Rập và Bồ Đào Nha, trong khi xã hội được tổ chức theo mô hình liên minh bộ lạc với nhà vua thuộc gia tộc Firi nắm giữ quyền lực thế tục, còn gia tộc Banda phụ trách các vấn đề về tôn giáo. Từ thế kỷ 18, đế quốc Maravi bắt đầu suy yếu do hệ thống kế vị bị phá vỡ và dẫn tới các tranh chấp nội bộ. Gia tộc Firi ngày càng suy yếu, còn gia tộc Banda thì càng hùng mạnh hơn, từ đó phá vỡ thế cân bằng lúc trước. Nhiều vị vua mới đã lên nắm quyền thông qua xung đột vũ trang và có nhiều triều đại ngắn ngủi trong suốt thời gian này. Trong khi người Bồ Đào Nha bắt đầu khai thác các mỏ vàng ở phía bắc sông Zambezi, từ đó giao dịch trực tiếp với các tù trưởng cấp dưới. Không chỉ vậy, người Dao ở phía đông còn mở ra các tuyến thương mại mới, đồng thời tấn công Maravi để bắt nô lệ, còn người Ngoni từ phía nam di cư tới, xung đột với cư dân Chewa bản địa. Cuối cùng, đế quốc Maravi chính thức sụp đổ vào thập niên 1860. Trong bối cảnh hỗn loạn đó, người Anh đã chiếm lấy vùng đất phía tây hồ Malawi và thành lập thuộc địa Nyasaland. Họ khai thác tài nguyên, lập đồn điền cũng như kiểm soát thương mại, trong khi người dân địa phương bị ép lao động và mất đất đai. Mãi đến năm 1964, nơi này mới giành được độc lập. Hiện nay, Cộng hòa Malawi có diện tích 118.484 km², giảm tới 73,96% so với thời điểm cực đại. Về dân số, đây là nơi sinh sống của 23.380.000 người, còn GDP đạt mức 11,8 tỷ đô la. Như vậy con số bình quân là 505 đô la, thuộc nhóm thấp nhất thế giới. Maroc. Từ nửa sau thế kỷ 11, triều đại Almoravid đã bắt đầu cai trị Bắc Phi và Nam Âu. Tuy coi trọng Hồi giáo, nhưng họ vẫn cho phép những người Cơ đốc giáo và Do Thái giáo được tự do thực hành tín ngưỡng. Họ cũng có nhiều chính sách tương đối cởi mở, cho phép uống rượu và phụ nữ không cần đeo khăn che mặt. Tuy nhiên lại bị nhiều người bảo thủ coi là ngu muội và suy đồi đạo đức. Trong đó có Ibn Tumat, một học giả Hồi giáo người Berber. Ông đã phát động phong trào Almohad nhằm kêu gọi trở lại với nguyên lý thuần khiết của đức tin Hồi giáo. Đến năm 1121, người này tuyên bố mình là Mahdi, hậu duệ của nhà tiên tri Muhammad, lãnh đạo cộng đồng Hồi giáo chống lại sự suy đồi và bất công trước ngày tận thế. Ông thành lập căn cứ tại Timen rồi kiểm soát khu vực xung quanh dãy thượng Atlas. Vào năm 1130, họ tấn công vào thủ đô Marrakech nhưng đã thất bại nặng nề. Không lâu sau,
Ibn Tumad qua đời và người học trò là Abid al-Mumin với tài năng quân sự vượt trội đã lên nắm quyền. Ông liên tục giành chiến thắng và mở rộng lãnh thổ. Đến năm 1172, đế quốc Almohad kiểm soát diện tích 2.300.000 km². Nhà nước này thống trị toàn bộ khu vực phía Tây Địa Trung Hải. Tuy nhiên, bước sang thế kỷ 13, Almohad sụp đổ vì tranh chấp quyền kế vị, sự trỗi dậy của các bộ tộc cùng thất bại trong cuộc chiến với các vương quốc Cơ đốc giáo ở Nam Âu. Hiện nay, Vương quốc Maroc có diện tích 446.550 km², giảm tới 80,58% so với thời điểm cực đại. Đây là nơi sinh sống của 37.370.000 người, với GDP đạt mức 160,61 tỷ đô la và con số bình quân là 4.298 đô la. Trên đây là phần tiếp theo của series Những quốc gia mất nhiều lãnh thổ nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.